được coi là phù thủy công nghệ, là một thầy của sự sáng tạo và là một nhà thiết kế tài ba. Ông sở hữu tài sản hơn 8 tỷ đô la vào năm 2010. Hôm nay các bạn sẽ học về Connecting the Dots, những nền tảng ban đầu tạo nên con người đặc biệt của ông. Please set yourself into learning mode. Để việc học tập hiệu quả nhất, bạn hãy chuẩn bị one glass of warm water, một cốc nước ấm, turn off Facebook, email, games, tắt hết chương trình không cần thiết, set your phone into airplane mode, để điện thoại ở chế độ máy bay, close your door and windows, đóng hết cửa lại. Now let's get started. We will cover 5 parts in the lesson today. Hôm nay chúng ta sẽ có 5 phần. Part 1, vocabulary, body language. Phần đầu tiên chúng ta sẽ học từ vựng và bằng body language. Part 2, connecting the dots. Nội dung chính của phần chia sẻ từ ông Steve Jobs. Part 3, natural grammar speaking. Chúng ta sẽ luyện phản xạ ngữ pháp và luyện nói. Part 4, listening. Chúng ta sẽ luyện nghe. Part 5, learn from experts. Các bạn xem trực tiếp cái video từ ông Steve Jobs. Part 1, vocabulary, body language. Let's look at the list of vocabulary here. Xin mời các bạn nhìn vào danh sách các từ sau. To connect the dots. To top out. Adoption. In the middle of the night. To be unexpected. To refuse. To relent. To be naive. I have no idea. To figure out. To look backwards. To trust your guts. Oh my god, how can I remember those phrases? What's that? Bạn lo lắng là sẽ không nhớ những cụm từ này sao? Don't worry, I'm here to help. Now, stand up and use body language to help you learn English. Bây giờ các bạn hãy đứng dậy và sử dụng body language để giúp các bạn ghi nhớ các cái cụm từ này nào. The first phrase is to connect the dots. Connect là kết nối và dots là những dấu điểm, những cái điểm khác nhau. Bây giờ to connect the dots có nghĩa là kết nối các điểm vào với nhau để tạo thành một điều gì đó. Bây giờ chúng ta hãy xem hai mắt và môi của mình là các điểm khác nhau, chúng ta sẽ nối nó vào với nhau để tạo thành hình tam giác. To connect the dots, to connect the dots, to connect the dots, to connect the dots, to connect the dots. Okay, great job. To drop out. Giả sử mình làm rơi cái bút này. I dropped the pen. Tức là drop là rơi ra khỏi nơi nào đó. Trong trường hợp này đấy là bỏ trường đại học. Okay, thế chúng ta làm như thế nào? To drop out. To drop out. Adoption. Nhận con nuôi. Nhận về và nuôi. Adoption. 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 The next phrase is in the middle of the night. Vào lúc nửa đêm. Và vào lúc nửa đêm thì trời tối đen như mực, cho nên chúng ta sẽ để tay biến mắt lại và nói in the middle of the night. The next word is to be unexpected. Expect là mong đợi, unexpected là không mong đợi. To be unexpected là ngoài ý muốn. Ok, bây giờ chúng ta sẽ làm body language nhé. Các bạn nhìn vào đây. To be unexpected. To be unexpected. To be unexpected. To be unexpected. To refuse, từ chối. To refuse. To refuse. To refuse. To refuse. To relent. Lúc đầu bạn không đồng ý, nhưng sau khi được thuyết phục thì bạn dần dần đồng ý. Kiểu như có yêu anh không? Các bạn nữ hay làm như vậy đúng không? Ok, vậy chúng ta sẽ nói dùng body language sau từ này. To relent. To relent. Nào, to relent. To relent. To relent. To relent. Tiếp theo, naive. To be naive có nghĩa là ngây thơ. Okay, to be naive. To be naive. To be naive. To be naive. I'm so naive, I know nothing. Nào, to be naive. Từ tiếp theo, I have no idea. Tôi không biết. I have no idea. I have no idea. I have no idea. I have no idea. The next phrase is to figure out. To figure out có nghĩa là tìm ra. To figure out. To figure out. To figure out. To figure out. Tiếp theo chúng ta sẽ học cụm từ to look backwards. To look backwards.
To look backwards, tức là nhìn lại đằng sau. Okay, to look backwards. To look backwards. To look backwards. To look backwards. Great job. To trust your guts, tức là tin vào linh cảm của mình. To trust your guts. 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 Do you remember those phrases? Now let's do this again. Bây giờ chúng ta sẽ cùng luyện lại nhé. To connect the dots. To connect the dots. To connect the dots. Drop out. Drop out. Adoption. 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 In the middle of the night. In the middle of the night. To be unexpected. To be unexpected. To be unexpected. To refuse. To refuse. To relent. To relent. To relent. To be naive. To be naive. I have no idea. I have no idea. I have no idea. Figure it out. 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 To look backwards. To look backwards. To look backwards. To trust your guts. To trust your guts. Nếu bạn vẫn chưa nhớ, bạn replay cái đoạn này để các bạn luyện lại nhé. Part 2. Connecting the dots. Đây là nội dung chính của bài học hôm nay, cho nên các bạn hãy nghe và bắt chước theo nhé. Steve Jobs, stay hungry, stay foolish. Hãy cứ khát khao, hãy cứ dại khờ. Trong bài phát biểu của ông tại lễ tốt nghiệp của trường đại học Stanford, ông nói: Today, I want to tell you 3 stories from my life. Hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với các bạn 3 câu chuyện về cuộc đời tôi. The first story is about connecting the dots. Câu chuyện đầu tiên là về kết nối những dấu điểm. I dropped out of TÜ College after the first 6 months. Tôi bỏ học sau khi tham gia 6 tháng học ở trường đại học TÜ. Why did I drop out? Why did I drop out? Tại sao tôi lại bỏ học? It started before I was born. Mọi thứ bắt đầu trước khi tôi được sinh ra. My biological mother decided to put me up for adoption. Mẹ đẻ của tôi quyết định sẽ giao tôi cho các gia đình muốn nhận con nuôi. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates. Mẹ đẻ tôi tin rằng tôi nên được nhận nuôi bởi những người có trình độ đại học. My parents got a call in the middle of the night asking, "We've got an unwanted baby boy. Do you want him?" Bố mẹ nuôi của tôi nhận được một cuộc gọi vào lúc nửa đêm và là chúng tôi có một bé trai sinh ngoài ý muốn. Ông bảo có muốn nhận nuôi không? They said, "Of course." Bố mẹ tôi bảo, đương nhiên rồi. My biological mother found out later that my mother had never graduated from college and my father had never graduated from high school. Mẹ đẻ tôi phát hiện ra là mẹ nuôi của tôi chưa bao giờ tốt nghiệp đại học và bố nuôi thì thậm chí còn chưa tốt nghiệp cấp 3. She refused to sign the final adoption papers. Và mẹ đẻ tôi từ chối ký vào hồ sơ cuối. She only relented a few months later when my parents promised that I would go to college. Và vài tháng sau khi mà bố mẹ nuôi tôi hứa là tôi nhất định sẽ được đi học đại học thì lúc đó mẹ đẻ của tôi mới chấp nhận. 17 years later, I didn't go to college. 17 năm sau đúng là tôi có đi học đại học. But I naively chose a very expensive college. Nhưng mà tôi ngây thơ chọn một cái trường đại học có học phí rất là đắt đỏ. After 6 months, I couldn't see the value in it. Sau 6 tháng học tôi thấy nó không hữu ích. I had no idea what I wanted to do with my life. Tôi không biết là mình muốn làm gì trong cuộc đời. And no idea how the college was going to help me figure it out. Và tôi cũng không nghĩ là trường đại học có thể giúp tôi tìm ra được điều đó. So, I decided to drop out and trust that it would all work out okay. Và tôi quyết định là sẽ bỏ học và hy vọng là mọi thứ sẽ ổn thôi. It was pretty scary at the time. Lúc đó tôi cũng cảm thấy khá là sợ hãi. But looking backward, it was one of the best decisions that I've made. Nhưng khi nhìn lại, đấy là một trong những quyết định sáng suốt nhất trong cuộc đời tôi. I didn't have a dorm room, so I slept on the floor in friend's room. Tôi không có phòng ký túc xá, cho nên là ngủ nhờ trên sàn nhà của bạn bè tôi. If I had never dropped out, I would have never dropped in the calligraphy class.
and personal computers might not have the wonderful typography that they do. Nếu tôi không bỏ đại học, tôi sẽ không có nhiều thời gian tham gia vào khóa học nghệ thuật viết chữ đẹp và máy tính cá nhân sẽ không thể có những phông chữ đẹp như bây giờ. Of course, it was impossible to connect the dots. Looking forward when I was in college, khi mà tôi quyết định bỏ đại học, tôi không biết rằng tất cả những điều đó dẫn lối tôi đến ngày hôm nay. But it was very, very clear looking backwards 10 years later. Nhưng mà sau 10 năm sau nhìn lại thì nó lại rất là rõ ràng. So you have to trust that the dots will somehow connect in the future. Cho nên bạn cần phải tin tưởng rằng những chấm điểm sẽ kết nối với nhau theo một cách nào đó trong tương lai. You have to trust in something, your guts, life, karma, destiny, whatever. Bạn phải có niềm tin vào điều gì đó, vào linh cảm của mình, vào cuộc sống, vào số phận, vào đạo Phật hay bất cứ điều gì. Because believing that the dot will connect down the road will give you the confidence to follow your heart. Bởi vì khi bạn tin rằng những dấu điểm sẽ dẫn lối bạn đến thành công thì bạn sẽ có đủ dũng khí làm theo điều trái tim mình mách bảo. And that will make all the difference. Và đó sẽ tạo nên điều khác biệt. Part 3. Natural grammar speaking. Nào bây giờ chúng ta sẽ luyện phản xạ ngữ pháp, phản xạ giao tiếp và củng cố từ vựng cùng một lúc nhé. Để tạo thành phản xạ, bạn hãy bắt chước các câu sau nhé. Toilet technique. Luyện cấu trúc câu nào. Steve Jobs didn't have a dorm room, so he slept on the floor in his friend's room. Who didn't have a dorm room? Steve Jobs. Steve Jobs didn't have a dorm room. Why didn't he have a dorm room? Because he dropped out of the college. Where did he sleep? He slept on the floor in his friend's room. Did he have his clothes? Yes, of course, he had his clothes. When did he sleep on the floor in his friend's room? It's obvious. He slept on the floor in his friend's room at night. Did he have a girlfriend? Oh, we don't know about it. Where did he sleep? He slept on the floor in his friend's dorm room. Nào bây giờ chúng ta sẽ đọc một câu ở 3 thì khác nhau để luyện ngữ pháp về thì nhé. Time technique. The simple past tense. Jobs didn't have a dorm room, so he slept on the floor in his friend's room. The simple future tense. Jobs will not have a dorm room, so he will sleep on the floor in his friend's room. Chắc chắn là sau khi hỏi và trả lời xong, bạn đã cảm thấy mình mịn màng hơn và cảm thấy cấu trúc này dễ dàng hơn đúng không nào? Các bạn hãy làm tương tự với các cấu trúc khác, các cái nội dung khác nhé. Part 4, listening. Bây giờ chúng ta hãy cùng luyện nghe. Các bạn sẽ nghe 3 câu, mỗi câu bạn được nghe 3 lần. Và các bạn sẽ điểm vào chỗ trống. Mỗi lần các bạn trả lời đúng, hãy cho mình 3 điểm. Và nếu như mà mỗi lần thắng cuộc, mỗi lần trả lời đúng bạn nói yeah, thì bạn sẽ được tặng 1 điểm ý thức để xem là bạn có được 10 điểm không nhé. Nào, xin mời các bạn nghe. The first story is about connecting the dots. The first story is about connecting the dots. The first story is about connecting the dots. She refused to sign the final adoption papers. She refused to sign the final adoption papers. She refused to sign the final adoption papers. But it was very, very clear looking backwards 10 years later. But it was very, very clear looking backwards 10 years later. But it was very, very clear looking backwards 10 years later. Chúc mừng những bạn đã đạt từ 6 điểm trở lên. Hãy thưởng cho bản thân mình một điều gì đó các bạn nhé. Part 5. Learn from experts. Bây giờ bạn hãy học trực tiếp từ Steve Jobs. Thank you. I'm honored to be with you today for your commencement from one of the finest universities in the world. Truth be told, I never graduated from college, and this is the closest I've ever gotten to a college graduation. Today, I want to tell you 3 stories from my life. That's it. No big deal. Just 3 stories. The first story is about connecting the dots. I dropped out of Reed College after the first 6 months, but then stayed around as a drop-in for another 18 months or so before I really quit. So why'd I drop out? It started before I was born. My biological mother was a young, unwed graduate student, and she decided to put me up for adoption. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates, so everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife.
except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl. So my parents, who were on a waiting list, got a call in the middle of the night asking, "We've got an unexpected baby boy. Do you want him?" They said, "Of course." My biological mother found out later that my mother had never graduated from college and that my father had never graduated from high school. She refused to sign the final adoption papers. She only relented a few months later when my parents promised that I would go to college. This was the start in my life. And 17 years later, I did go to college. But I naively chose a college that was almost as expensive as Stanford. And all of my working class parents' savings were being spent on my college tuition. After 6 months, I couldn't see the value in it. I had no idea what I wanted to do with my life, and no idea how college was going to help me figure it out. And here I was, spending all the money my parents had saved their entire life. So I decided to drop out and trust that it would all work out okay. It was pretty scary at the time, but looking back, it was one of the best decisions I ever made. The minute I dropped out, I could stop taking the required classes that didn't interest me and begin dropping in on the ones that looked far more interesting. It wasn't all romantic. I didn't have a dorm room, so I slept on the floor in friends' rooms. I returned Coke bottles for the 5-cent deposits to buy food with. And I would walk the 7 miles across town every Sunday night to get one good meal a week at the Hare Krishna temple. I loved it. And much of what I stumbled into by following my curiosity and intuition turned out to be priceless later on. Let me give you one example. Reed College at that time offered perhaps the best calligraphy instruction in the country. Throughout the campus, every poster, every label on every drawer was beautifully hand calligraphed. Because I had dropped out and didn't have to take the normal classes, I decided to take a calligraphy class to learn how to do this. I learned about serif and sans serif typefaces, about varying the amount of space between different letter combinations, about what makes great typography great. It was beautiful, historical, artistically subtle in a way that science can't capture, and I found it fascinating. None of this had even a hope of any practical application in my life. But 10 years later, when we were designing the first Macintosh computer, it all came back to me. And we designed it all into the Mac. It was the first computer with beautiful typography. If I had never dropped in on that single course in college, the Mac would have never had multiple typefaces or proportionally spaced fonts. And since Windows just copied the Mac, it's likely that no personal computer would have them. If I had never dropped out, I would have never dropped in on that calligraphy class, and personal computers might not have the wonderful typography that they do. Of course, it was impossible to connect the dots looking forward when I was in college, but it was very, very clear looking backwards 10 years later. Again, you can't connect the dots looking forward. You can only connect them looking backwards. So you have to trust that the dots will somehow connect in your future. You have to trust in something, your gut, destiny, life, karma, whatever. Because believing that the dots will connect down the road will give you the confidence to follow your heart, even when it leads you off the well-worn path. And that will make all the difference. Well, I hope that you learned something from Steve Jobs. To trust your guts and to have the confidence to follow your heart. Mình hy vọng là bạn đã học được điều gì đó từ Steve Jobs để tin vào trực giác của bạn và để tự tin hơn khi theo đuổi những đam mê của mình. Mình sẽ gặp lại các bạn ở video tiếp theo nói về câu chuyện thứ 2 và câu chuyện thứ 3 mà Steve Jobs chia sẻ. Thank you so much for watching. Please be hardworking and never give up. This is Lê Nguyệt. Thank you so much. Goodbye.